Kính chào quý vị. Chúng ta tiếp tục cái loạt bài về lời và đất hứa. Ở đây nhìn cái hình á thì chúng ta sẽ thấy là nó khác cái chủ nhật thứ nhất mùa Vọng. Hình ở đây đang nói về QUMRAN. Đây là cái nơi hoang mạc ở thung lũng sông Jordan. Và những cái hình đây là mô tả ở cái nơi hoang mạc đó. Chúng ta vào chủ nhật thứ hai mùa Vọng với bài tin mừng Luca chương 3 câu 1 đến câu 6. Xin mời quý vị lắng nghe phần lời do Đức ông Phêrô Nguyễn Chí Thiết trình bày. Anh chị em thân mến, phụng vụ lời Chúa của Chúa Nhật thứ hai mùa Vọng mời gọi chúng ta tiến sâu vào tâm tình tin yêu phó thác. Các ngôn sứ đã không ngừng kêu gọi chúng ta hãy dấn thân vào cuộc canh tân nội tâm. Ngôn sứ Baruch lên tiếng: hãy mặc lấy ánh vinh quang vĩnh cửu, hãy khoác vào mình áo choàng công chính của Thiên Chúa. Thánh Phêrô kêu gọi cộng đoàn Kitô hữu của Ngài cũng như cộng đoàn chúng ta hãy bừng lên niềm vui đón Chúa, vì Chúa đã bắt đầu thực hiện công việc tốt lành như thế thì Ngài sẽ đem công việc đó đến chỗ hoàn thành cho đến ngày Đức Kitô quang lâm. Anh em sẽ được tinh tuyền và không làm gì đáng trách trong khi chờ đợi ngày Đức Kitô quang lâm. Gioan Tẩy Giả đã làm vang dội trong sa mạc sứ điệp của ngôn sứ Isaiah báo trước thời đại Chúa đến. Ngài kêu gọi mọi thung lũng phải lấp cho đầy, mọi núi đồi phải bạt cho thấp, khúc quanh co phải uốn cho ngay, đường lồi lõm phải san cho phẳng, rồi mọi người phàm sẽ thấy ơn cứu độ của Thiên Chúa. Với tâm tình ăn năn thống hối, chúng ta hãy bạt đồi núi kiêu căng, lấp đầy những hố sâu tội lỗi bằng ân sủng và tình thương của Chúa. Hình ảnh minh họa theo sau cống hiến quang cảnh sa mạc, nơi vang vọng tiếng Gioan Tẩy Giả tại một thời điểm lịch sử và không gian xác định như Thánh Luca đã công bố. Đồng thời với Gioan tiền hô, cộng đoàn QUMRAN đang sống tại sa mạc gần biển chết với linh đạo hãy trở nên con cái sự sáng. Họ xa rời tính bất truyền thống của cộng đoàn Jerusalem thời đó. Họ sống lời Chúa để đón nhận Ngài Đấng Thiên sai đến. Họ suy niệm và sống thực hành lời Chúa như đã được chép trong sách Thánh. Họ sao đi chép lại với lòng kính cẩn hầu như toàn bộ sách Thánh, mà đặc biệt là sách Đệ Nhị Luật có 14 bản, sách ngôn sứ Isaiah có 12 bản và Thánh Vịnh 10 bản để dọn đường mừng Chúa đến. Tuy nhiên, Gioan Tẩy Giả tách rời khỏi cộng đoàn QUMRAN để loan báo tin vui phổ cập đến mọi người, chứ không riêng gì chỉ có cộng đoàn Essenen và các môn đệ của họ mới trở nên con cái ánh sáng. Thời đại chúng ta đang trong cơn khủng hoảng do dịch bệnh, thúc bách chúng ta sống mùa Vọng với tâm tình phó thác vào Thiên Chúa tình thương và làm quang tỏa bác ái Chúa Kitô đối với tha nhân. Chúa đến hoàn thành ơn cứu độ cả hồn lẫn xác cho chúng ta. Thánh Nhịn 125 giúp ta nguyện cầu: lạy Chúa, Chúa đã đối xử đại lượng với chúng con và chúng con mừng rỡ hân hoan. Lạy Chúa, xin hãy đổi số phận chúng con nên như những dòng suối tươi mát ở miền Nam. Chúng con đang sống gieo trong lệ sầu và với ơn Chúa sẽ gặt trong niềm hân hoan, như dân Sion xưa bỏ trốn lưu đày để vui mừng hớn hở trở về đoàn tụ
nơi thành thánh Jerusalem. Bây giờ chúng ta xem cái phần đất hứa qua cái việc đi thăm công viên quốc gia QUMRAN ở Israel với hướng dẫn viên Abraham. Ông là tiến sĩ khảo cổ học và là cử nhân Kinh Thánh. Và cái người phiên dịch cho chúng ta là Đức ông Phêrô Nguyễn Chí Thiết. Xin mời quý vị theo dõi. Now we are in the area called QUMRAN, and QUMRAN is actually coming from two moons from Arabic, Qamar, Qamaran, okay? Chữ QUMRAN này nó bắt đầu là hai cái mặt trăng, có nghĩa là hai cái mặt trăng. Now why two moons? Because in the night you see the moon and you see the reflection of the moon again, so you see two moons in the water. Đó, hai mặt trăng là bởi vì mặt trăng là thật đến đó, nó phản chiếu ở dưới nước là thấy mặt trăng đều là hai mặt trăng. Now it was mentioned as Sukaka, or the city of salt, in the list that was given to Judah. Đấy cũng là cái thành phố gọi là thành phố muối, bởi vì nó ở gần biển Chết đây. Because when they divided the land between the tribes of Israel, this was part of Judah on his list, which he gets. Đó, đây phần này thuộc về Judah, bởi vì khi mà người Do Thái trở về thì họ chia đất ra làm 12 bộ lạc khác nhau. We are located 16 kilometers to the south of Jericho. Tức là chúng ta đến đây là 16 cây số cách từ miền Nam Jericho. On a small hill which is 50 meters above the Dead Sea. Đó, mà 50 mét trên mặt biển. Because the Dead Sea now is 40 meters lower than it was before. If you look in the film, you see when they were praying, the sea was much higher. Now it's lost its place. Đó, hồi xưa biển nó đến đây, rồi bây giờ biển nó càng ngày càng thấp xuống. Now, dầu sao là đi dưới mặt biển 40 mét. As you have seen the film, the Essenes, who were one of three religious sects in the time of Jesus. Chúng ta nên biết rằng là trong thời kỳ Chúa Giêsu có 3 phái tôn giáo khác nhau. We had the Pharisees, and we had the Sadducees, and we have the Essenes. Chúng ta có Pharisêu này, có Sadduceo này, có luật sĩ này. And I am sure that we have many theologians among us, but the Pharisees who were concerned about the law, the Sadducees were the priests, and they were gone with the destruction of Jerusalem in the year 70, and the Essenes were a different part that didn't want to do anything with both. Đó, như tôi đã nói, các nghệ trên người Essenes bất đồng ý kiến về tôn giáo với lại đám Pharisêu ở Jerusalem, cho nên họ rút lui vào đây để bảo toàn cái tín ngưỡng của mình. The Essenes thought that they were the sons of light in comparison to everybody else, the sons of darkness. Họ tự xưng mình là con cái của ánh sáng, phân biệt với những người ở ngoài là tối tăm, con cái của tối tăm. So they came from Jerusalem. On the other side, we have still people in Jerusalem who were Essenes, not only the ones here. Thì họ đến từ Jerusalem, nhưng mà lúc đó thì cũng vẫn còn có một số người Essenes là còn sống ở đó. Essenes là cái tên của cái số người đến đây này. Now they were living here between the year 150 BC almost to year 68 AD, almost 220 years. Họ sống ở đây khoảng chừng 200 năm, hơn 200 năm, từ trước Chúa Kitô cho đến năm 29 công nguyên. They wanted to live here and prepare themselves for the final battle between good and evil. Đó, tức là họ đến đây họ chuẩn bị cho cái chuyện đón tiếp và vào ngày chung kết giữa trời và đất, giữa Thiên Chúa và con người. And as we know, this was a community of men, even though we found some bones of women. Đây là một cộng đoàn người nam, ngay cả khi chúng ta tìm thấy một vài bộ xương người phụ nữ và trẻ con. This is to be explained that some of the women brought their children young to the community and stayed with them till they died. Cái đó chứng minh rằng là một số phụ nữ họ mang trẻ em của họ đến đây rồi họ sống với cộng đoàn, họ ở với cộng đoàn, phục vụ cộng đoàn. Now they were not having much. They shared everything what they have, and they were working together and living together. Họ là một cộng đoàn nghèo, không có gì, họ chỉ sống chia sẻ với nhau trong cuộc sống và trong công ăn việc làm cũng như trong đời sống công nguyện. And as you have seen in the film, they were in the night sitting and writing down what the high priest is telling them to write. Đó là trong họ công việc của hàng ngày á, những người mà viết gọi là sao luật đó, sao chép luật lệ đó, và dưới cái quyền kiểm soát của ông thượng tế ở đây.
And we found, actually, we know about their life from two sources. Và chúng ta sẽ biết được cái cuộc sống của họ, của hai loài người. We have the community rule book which we found here in the Tìm ruins, ra được cái cuốn sống cộng đoàn, cái luật lệ sống cộng đoàn ở đây. where they talk about the daily life and how they should manage and how they should eat and how they should Trong cái luật của live. cộng đoàn nó nói rõ ràng ban ngày làm gì, ban đêm làm gì, rồi thì thời khắc làm sao, vân vân. So the high priest was the one who decides everything, the Và yachat. cái vị thượng tế là quyết định tất cả mọi chuyện. And he would say, you sit, they sit. You talk, they talk. You work, they work. You sit and don't touch the food till he says eat. And when they eat, they don't talk any word, you know? Đó, tức là ông thượng tế là ra lệnh cho khi nào thì ngồi, khi nào thì đứng, rồi ngay cả khi ăn cơm, khi nào thì được ăn, khi nào được nói chuyện với người bên cạnh. And if they do something wrong to each other, they would punish each other with food. Và nếu mà họ lầm lỗi thì sẽ có phạt về vấn đề đồ ăn. The second source which we can see talks extensively about the Essenes is Josephus Flavius. Và cái thứ hai đó là loại thứ hai, tức là nói về đời sống của họ đấy, do như là Joseph Flavius đã chép lại. Now, Josephus Flavius was actually is considered to be the most important Jewish Roman historian in the first century. Như tôi đã nói hôm qua, Joseph Flavius là một sử gia rất quan trọng trong cái thời kỳ La Mã Do Thái đó. He writes that they were living also in Jerusalem and they were getting married. Vậy ông sử gia này cũng nói là cái loài người này á là cũng có sống ở Jerusalem và họ có kết hôn. And getting married in Jerusalem, the idea was that they should have children, not for pleasure, but children that they can fill up the community. Đó, ở đây cái số người mà ở Jerusalem á là sinh sản ra có ý là để có người mà tiếp tục cái cộng đoàn. And it is important here because the southern wall, the southern gate in Jerusalem in the time of Jesus was called the gate of the Essenes. Đấy, thành Jerusalem còn có cái vết tích là cái cửa miền Nam gọi là cửa Essen, tức là cửa của cái tên của cái. And you can imagine that they tried actually to link in the film between the Essenes and John the Baptist because he lived here. Đó, thành thế là có cái sự liên kết ở giữa trong phim á, liên kết ở giữa phái Essen này với lại John Baptista, con thầy giả. And some people try to link also Jesus to the Essenes because of what is written in Matthew 26. Đó, rồi liên kết với nhau và có thể là có được phản chiếu ở trong Phúc Âm Thánh nhà Matthew đoạn 26. In the time of Jesus, women only carried water, no men. Men don't carry water. The women carry the water to the house. Trong Cựu Ước là người đàn bà thì đưa nước về, nhưng mà đưa nước về đấy thì cái là mà đưa nước vào cộng đoàn thì do người nam làm. When the disciples ask Jesus, should we prepare the Passover? He says, go into the city, follow a man who is carrying a water jar. Đó, và cái đó chúng ta thấy ở trong Phúc Âm là lúc mà các tối tế, các tông đồ hỏi là năm nay chúng ta ăn lễ vượt qua ở đâu? Thì Chúa là hãy đi và theo cái người nam đó, theo cái anh đó là vác vào nước đi vào, đó chứng tỏ rằng là người nam là vác đưa nước từ thành đi vào trong thành, còn ở ngoài thành mới đưa đến đầu thành nhé, thì đó là căn bản. This was much longer than I said. Yeah. See, I understand Vietnamese. Now he was telling you that this shows if the man is carrying water, this means he must have been a Essene, because if he is not a Essene, his wife, his daughter, his sister, his mother will carry the water. Okay? Now, it is also very important that in the year 68, as the Roman army was going down to destroy Masada, they were very afraid and they put everything somewhere in the caves and they left and never come back. Đó, như khi này tôi nói năm 68 là quân đội của Roma đi lùng bắt những người Do Thái, cho nên là dưới kia là họ bắt rồi họ giết, rồi cái trên này run sợ quá sức, xong rồi đem cả cái bản thánh kinh giấu ở trong các cái đồi này. And this is also showing that 1900 years later, by chance in 1947, a shepherd, this was with Jordan then, this was part of Jordan, a shepherd found the jars by chance by throwing a stone looking for his goat, and something broke and he thought he found a treasure.
Như đã nói rồi, tức là cái anh chân cừu đó, anh chân cừu khám phá ra là cái chuyện đó. Và hồi xưa là cái lúc đó là cái chuyện này thuộc về Tổng Giáo. So they found paper. They didn't know what to do with it, so they went, took apart and tried to sell it. Đó, thành ra nó mấy cái anh đó chân cừu chẳng biết cái đó là cái gì, để lấy ra từng mảnh cho để mà bán cho người khác. They sold the part, they come back, tick, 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 tick. They cut it all in parts and they try to sell the parts. Đó, rồi họ lấy ra xong mấy cái anh chân cừu nó bán cho những người đi qua đây, để lấy từng mảnh để cắt ra. You have to imagine that from 1948 till 2008, they put all the fragments, 40,000 fragments. 40.000 cái miếng nhỏ đó mà bây giờ các nhà bác học á, họ ráp lại miếng nào đi với nào, chữ nào đi với chữ nào. They put them in the Rockefeller Museum in Jerusalem and it took 60 years to put the papers back in its place. Đó, phải dùng 60 năm và bao nhiêu nhà bác học để tìm cái chữ này, mất đi một phút vào đây gắn vào đây, vân. At the time that they found, as I said, in 600, almost 600 scrolls, they ended up in Bethlehem, in Kendall family. 600 cuốn. Đã làm được 600 cuốn rồi. And Kendall family sold it to the Melkite bishop, and the Melkite bishop took it to America, and Israel bought it from America from him in 1964 for $250,000 US. Và những cái bản đó sau đấy vào cái tổng giám mục Menkit ở thành dưới miền Nam á, rồi sau đó thì là đưa sang bên Hoa Kỳ rồi thì người Do Thái để mua lại đưa về đây. And in the next days, as we go to the Israeli museum, we will go to the shrine of the book where you will see original, very finely written scrolls. Một vài ngày nữa thì chúng ta sẽ đến ở tại Jerusalem, mà chúng ta sẽ vào cái điện kinh thư, tôi chỉ là điện kinh thư, để làm bảo tàng những cái văn kiện này, thì chúng ta sẽ thấy đó là bản nguyên văn nguyên chất. Why is this discovery the most important discovery in the 20th century? Tại sao cái này là quan trọng nhất, cái khám phá quan trọng nhất của thế kỷ 20? Because the oldest Hebrew Bible we have is called Codex Aleppo, which they found in Syria, Aleppo, which dates back to the year 1000 AD. Đó thì cái bản thánh kinh của chúng ta mà đang có bây giờ, như tôi nói khi này ấy, là nó trở về cái chỗ là thế kỷ thứ 10, mà đó là cái bản gốc của nó ở Aleppo đó, mà thành nó bị phá bên Syria mấy ngày nay. And usually we Christians burn our holy book when they are broken, but the Jews always bury them. So in every cemetery there is a Torah tomb where you put the Torah tomb in. Chúng ta thường sách cũ thì chúng ta đốt đi, còn trái lại đối với người Do Thái đó, đối với người mà lại kinh thư đó thì họ chôn mà trong một cái hội đường đều có cái chỗ mà chôn các cái bản thánh kinh cũ đó. So what is important is that we have scrolls here dating back to the year 100 before Christ, and the next one which we have is 1000 after Christ. So we have 1100 years without nothing in between, and yet if you compare, it is the same with minimal changes. Tôi nói là so hai bản thánh kinh chúng ta có đây là đến thế kỷ thứ 10 công nguyên. So với bản thánh kinh thế kỷ thứ 2 trước Chúa Kitô, cách nhau 1200 năm, mà hai cái bản thánh kinh đó nó vẫn là tương tự với nhau. So in between, the people were also copying with honesty. They were honest. Họ chép lại một cách rất là cẩn thận, để cho nó đúng cái nguyên văn, đúng cái lời nói. Now, the second important discovery is they found all the books of the Old Testament which were not found in Hebrew before, the 7, 6 books. Now, if you look at the world translation, the Old Testament has 39 books, and the Catholic translation, it has 46. So there are 6 books different. Đó, thành thế là đấy là từ một cái thứ hai, còn đó là tất cả các cái cuốn sách trong thánh kinh của chúng ta đó là đều có một bản ở đây. Thế nhưng mà có cái điều quan trọng nữa là có tìm được cái 6 bản mà bên Tin Lành không có, mà chúng ta bên Công giáo chúng ta thêm 6 bản. Even they thought for a very long time that they did not find the book of Esther. Đó là cho không tìm được thấy sách Esther. But now they can confirm that they are also the book of Esther is included. Và người ta nghiên cứu thì cái sách Esther vẫn có hàm ở đây.
I was talking to an archaeologist from Germany. He's called Schick. He was working here lately, and he said we can confirm they found also small parts of Esther. Đấy, cái nhà bác học ở bên Đức, mà ông này có tiếp xúc thì làm bảo đảm rằng là cũng có tìm được một phần của sách Esther. Now, the third importance is that they could compare Old Hebrew with New Hebrew and old writing style with new writing style. Và có cái kỳ diệu thứ ba đó, và quan trọng thứ ba đó là vấn đề có thể so sánh cái tiếng Do Thái cũ và Do Thái mới, Do Thái cũ đời xưa và Do Thái sau đó. And now, since you are experts on QUMRAN, we will take you for a round, which is a very small community which lived in this area. We take you around, okay? Bây giờ chúng ta đi tham quan tại hiện trường. Do you have any questions? Abraham, Yes. Làm sao mà lấy câu cá? Vì đây làm gì có cá một câu? As they were here, they were waiting for the end times. nghe tận thế. Yeah. Họ còn chờ đợi ngay cần tận thế, mà họ chuẩn bị cần câu sẵn sàng, họ vẫn chờ đợi câu sẵn sàng. And they know according to Hezekiel 46, that in the end times the water will fill up the Dead Sea, and the Dead Sea will be sweet again, and they can fish. Bởi vì họ tìm thấy trong một tài liệu nói rằng là cái ngày chung kết á, tận thế thì nước sẽ quá đi nhiều lắm, và nước sẽ làm cho cái nước biển chết trở thành ngọt, cho nên sẽ có cá, mà họ chuẩn bị cân So they were prepared. They had hooks, you know. They thought one day they wake up in the morning and this will be sweet water, and this will be the end of times when the final battle between good and evil will take place. Họ thấy là luôn luôn là nước, họ cái canh chừng hàng ngày một để cho nước là ngọt chưa, để mà đi câu cá. Now, we are in front of one of the mikvaot here. Right. This is original. Bể thánh tẩy tức là để mà trước khi And ăn we said there is no water here. From where did they get the water? Đó, đây chúng ta không thấy nước, vậy hỏi bây giờ lấy nước ở đâu? Now, when it's raining in the Judean hills, the water will rush down for half an hour like floods. Thì khi mà trời mưa đó thì nó từ nước mưa từ ở Judea, miền Judea xuống đây giống như lụt vậy. Nó chảy. And if you look up there, you see that there is a place like a waterfall that is dry, Father. There. Đó, nên đó giống như một cái hồ đã chứa nước đó. So the water will run down here for half an hour, and they would build a dam down to collect the water which comes from up. Trong vòng nửa tiếng, anh thấy là nước sẽ xuống đây rất nhiều, và họ tìm cách để bảo. So this is the first source. Đó là nguồn nước thứ nhất. As we walk here, you will see a water aqueduct under our feet, and the water would come from this side down also to the aqueduct. Đó, chúng ta and thấy fill up đi the thăm đây place. sẽ có một cái đường dẫn nước, có cái ống dẫn nước á. Thì ống dẫn nước là lấy nước từ ở trên cái núi mà chúng ta Yeah, thấy and trong if you look in this direction, it's 3 kilometers from here. We have Ain Fashcha, and Ain Fashcha has sweet water, where they used to bring water to drink, and they used from there to do some kind of vegetation, you know, agriculture. Nguồn nước thứ ba là cách đây mấy cái số đó thì có cái Ain Fashcha đó, thì cái chỗ đó là có suối nước ngọt, cho nên họ phải khiêng nước từ đó lên đây. So 3 sources of water which they used. Đó là có 3 nguồn suối cho để cung cấp cho cái cộng đoàn này. Here you can see the water aqueduct here. Đó, dẫn nước. Imagine that nobody thought going up from down, look how deep it is, to go up and climb into it to see if there is something in. Cho nên không có ai là nói có thể treo ở dưới lên để đi vào cái hang đó được. And when he threw, something crashed, and they found most of the scrolls in this one, cave number 4. Đó, anh đã tìm được các cái cuộn đó trong cái hang là số 4 này. And then, as I said, they started, the news came out that there is paper for sale, so many people started coming and looking and destroyed the thing. Cho nên là ông còn mấy anh đã đưa ra bán người ta đến đây tò mò đến đây, thành để làm cho cái ngay này không được bảo toàn nguyên sơ. Now, if you look on the other side, you will see in the film the Dead Sea was much higher. Đó, nhưng cho ta thấy ở trong khi nó hồi xưa là biển nó cái này. All this was water till here, till the street. Đó, cho đến là cái cây đó vẫn là nước, tức là nước biển bên đây này. In the 50s, I told you my father would come here from the street to the water. Vào những năm 50 đó, bố của ông ta cũng đến đây đã làm vào đây. Now it's 3 kilometers down. Bây giờ là đường ống biển nó rơi xuống nó hết nước.
Chúng ta vừa mới trải qua cái hành trình lời và đất hứa của Chủ nhật thứ 2 mùa Vọng. Xin mời quý vị cùng đồng hành với chúng tôi tìm hiểu lời và đất hứa ở Chủ nhật thứ 3 mùa Vọng với cái chủ đề Bên sông Giọt Đà.